Ansam talko ansam lesam. Waral sam. Gaba gaba gaba. Cũng còn rất nguyên sơ các bạn ạ. Ở đây không có bật lửa thì mọi người sẽ dùng những cái cây này để wow, chúng ta đã có lửa rồi các bạn ơi. Tuyệt vời. Vậy bây giờ mình sẽ thử cái món đồ ăn trưa của mọi người đây các bạn. Wow. Hôm nay thì mình đang trên đường đây là đến bộ lạc Musi. Đây là một trong những cái bộ lạc mà kỳ dị bậc nhất trên thế giới và cũng như là nguy hiểm. Nói chung là người ta chỉ muốn sống tách biệt giữa rừng núi thế này thôi này. Và đây mình đang trên đường đi về bộ lạc Musi đây. Các bạn để thấy là mình đang đi trên đường qua cái gọi là Mango Park. Thì người ta sống ở đây là người ta sống có một mình cô độc ở đây thôi. Chỗ này cách bộ lạc tầm 60 km nữa. Thì bộ lạc đấy kỳ dị như thế nào và nguy hiểm như thế nào thì mình mời các bạn cùng với mình đi đến đó và khám phá nha. Let's go. Đây là những đứa trẻ ở bộ lạc Mosi. Thì khi mà chúng nó đi chăn trâu, chăn bò ở đây thì ở đây là cái giữa thiên nhiên mà các bạn. Thì mấy đứa nó phải trang trí người quét lên sơn kiểu này để cho những con linh cẩu ấy, khi mà nó sẽ đến và nó thấy gia súc nó nhìn cái người chăn này, nhìn trang điểm này thì nó sẽ sợ hơn và nó sẽ bảo vệ được động vật. Nên mà khi các bạn đến đây thì các bạn sẽ thấy những cái hình như em nhỏ đây bôi khắp người luôn các bạn. Bây giờ hiện tại đây là mình đã đến ngôi làng của bộ tộc Mosi ở đây rồi. Đấy, hiện tại bây giờ là vẫn buổi sáng các bạn ạ. Mà có một chút thay đổi là bây giờ là những cái phụ nữ ở trong làng thì người ta lại đi ra ngoài, người ta đi có trồng kiểu trồng cây sorghum, cây cao lương với cây ngô ngoài này này. Thì trước khi vào trong làng thì mình sẽ dẫn các bạn đi đến cái chỗ mà mọi người đang làm hiện nay nhá. Đi cùng mình đây là chú này, đây là một người bảo vệ các bạn. What's your name? Abai. Abai. So He's an experienced guard. Working many years, more than 20 years. More than 20 years. 20 years security for the travelers. Uh-huh. So when coming here, Yeah. as they are friendly, at the same time they are like this. So you never know what's gonna happen. So you always have to bring. Yeah, they are welcome for tourists. Yep. But also sometimes dangerous. Yeah. Đấy thì anh này giờ anh ấy sẽ cầm cái súng để đi bảo vệ, nói chung là bảo vệ mình khi mà đến khách du lịch đây các bạn. Thì nói chung là cũng không biết thế nào được nên là cũng phải cần những cái người bảo vệ để đi cùng với mình đây. Ok, let's go. Cuộc sống của mọi người ở đây là trước kia là thiên về săn bắt và săn bắt là chính thôi. Nhưng mà 3 năm trở lại đây thì có thay đổi cái cách sống hơn. Thì bây giờ mọi người cũng trồng trọt những cái lương thực để có thể ăn này. Những cái bộ lạc khác thì các bạn xem những tập trước của mình rồi cũng biết là khi mà mình đến thì nói chung là cũng bình thường thôi. Không cần phải người bảo vệ có súng ống đàng hoàng như thế này. Nhưng mà đến đây thì cũng không biết thế nào được, mọi người trái tính trở trời ấy. Mọi người đấy, là vẫn phải ưu tiên an toàn ở trên hết các bạn ạ. Mình đang đi vào những cái vùng mà nó sâu xa và nó hẻo lánh, nó khác xa với cả nền văn minh của những đa số những người con người hiện tại đang sống trên thế giới này. Hiện tại đây là có người Musi, hiện tại là có tầm khoảng 14.000 người Musi đang sống ở đây. Và mình đang đứng ở một cái ngôi làng, là cái ngôi làng có nghĩa là thân thiện hơn so với những cái người mà người du lịch ấy. Tại vì những cái ngôi làng khác người ta cách xa những cái đường lớn này, cách xa những cái cuộc sống mà người khách du lịch đến ấy. Nên là người ta sẽ rất nguy hiểm cho bọn mình. Nên bọn mình sẽ chọn cái ngôi làng này đây. Thì ngôi làng này các bạn thấy là mọi người trước kia là có kiểu như chỉ ở trong làng và đợi khách du lịch đến thôi ấy. Nhưng mà bây giờ là 3 năm gần đây là cuộc sống người ta có thay đổi rồi. Người ta có trồng trọt thêm những cái nông trại như ở đây này. Đấy các bạn. Và người ta có thay đổi.
So Lena, before, she's making around 1,000 beer a day from the tourists. Yeah. Now she's saying that because of the COVID, we learn how to live life. After the COVID, they decided to do, you know, how to survive, and they asked themselves. So they decided to make agriculture. This land here, what you see, is very rich. They can grow anything here. They grow corn, maize, pumpkins, and sorghum. But the land is very rich. But people before, because of tourism, they forget their work, forget their life. Just rely on the tourism and take money and drink alcohol. But now, thanks to COVID, some part of that helps these people because the restriction that mostly people they started to work and now they have enough food for themselves, so they are not just staying in that village. They can work, they can make, they can feed themselves 3 times a day. Khi mà thời xưa là trước khi dịch Covid đến thì mọi người có đứng ở kiểu như là làm kiểu như du lịch cho khách đến tham quan đấy. Thì một ngày người ta có thể mỗi người có thể kiếm được tầm khoảng hơn 400.000 cho một người. Nhưng mà sau khi Covid thì không có khách du lịch đến thì người ta ở đây có thay đổi cái cách sống của người ta. Bây giờ người ta có thể học thêm cách trồng trọt ở đây này. So Lena have 3 kids. She's her first daughter with beautiful haircut, you see. So this is very popular now. So they start to say no for this because it's not healthy. And people think, I think before that this was a permanent culture. But for them it was just a beauty, like a tattoo before, scar cutting their bodies. But now new generation said no. Enough. So they only like to have this one. So, bây giờ là khi mà thời xưa những cái người lớn tuổi hơn ấy thì người ta là có kiểu như là làm cái môi này, kiểu như cắt cái môi này ra này. Nhưng mà đây con gái của cô đây thì bây giờ là lứa tuổi trẻ rồi. Người ta sẽ không có kiểu như là muốn làm những cái kiểu như cắt môi như thế này hơn đấy. Bây giờ người ta chỉ đồng ý là cắt làm kiểu này thôi này, cho làm ở tai thôi. It mean maybe in the future come here? No. Yes, no more. 10 years time, this culture, I'm worried if this doesn't seem like it will exist in 10 years time. Yeah. So the them when them do it, when them cut the lip? Around 15 to 20. Yeah. The same this. Same this, yeah. Before. Yeah. Các bạn. So, her name is Lena. Lena. Actually, Lena. Actually. Yeah. So teeth also have to take off from bottom here. This part. Các bạn thấy là chị này chị bỏ 2 cái răng ở bên dưới. Also here. So Lena has 2 teeth off, and she have only 1. So maybe in the future, no more. Nah, so just go by yellam. Milachu. Soon. She said that you must cut your lip first. No, very pain. So Yamali. She said I want to cut for you. No. Các bạn thấy là cả một cái miệng mà chị cho cả một cái đĩa to như thế này vào này. So because it's too hot, they put this for the sweat, clay. They put on the body. Yeah, because it's too hot, you see. Đây mọi người thấy là mọi người đây có chát đất, red soil hả? Yeah, clay, soil. Clay. Cho bôi cái này lên để coi như là một cái lớp chống nắng vậy. Nhà của người Musi thì cái cổng này cực kỳ là bé luôn. Ở đây là cực kỳ nhiều động vật luôn đấy. Trong các bộ lạc mà sống ở thung lũng Omo thì bộ lạc Musi là cái bộ lạc sống gần thiên nhiên, gần hoang dã nhất. Nên là mọi người phải làm những cái cửa nó nhỏ như thế này. In Mago National Park, there are many animals like buffaloes, antelopes, deer, and elephants, as well as lion, but also giraffe. But the problem is, most of the tribe are killing them, so they hunt them. So they hunt for pride, to be hero, you know, to get to eat food from the meat from to kill the animal that they kill. I mean, so that's a problem. So animals migrate to Kenya. Yeah. But so now the Zambui is good for nature, yes. For living. Yeah. Ở đây có rất nhiều những cái loại động vật khác nhau các bạn ạ. Nhưng mà từ trước thì phong cách sống của mọi người là đi săn bắt ấy. Nên là những cái động vật cũng dần hết đi rồi. Nhưng mà bây giờ mọi người có thay đổi cái cuộc sống là trồng trọt hơn này.
ấy cũng tốt cho thiên nhiên các bạn ạ, là bảo vệ thiên nhiên và bảo vệ những cái động vật sống ở đây. So we go inside. Very hot ha. Very hot. How do you feel, so? Oh, better because outside very hot. Yeah. Let I have you. Okay. So this is everything they have, nothing more. Mọi người cũng ở đây mọi người thích trang trí những cái vòng kiểu này này. Đấy, nên là mọi người khi mà chị thấy cái vòng của mình mọi người cũng rất thích này. Em gái đang muốn bôi vào mặt mình cái gì đây? Mình chả biết à. What's he doing? What is it? Painting. Painting? Yeah. It's a welcome ceremony for you. Những người làm kiểu như làm nông ở đây, làm trang trại đây thì chỉ là phụ nữ thôi các bạn. Còn những người đàn ông là sẽ lo là cái công việc là bảo vệ những cái người gia súc và những cái người trong làng. Những cái bộ lạc ở thung lũng Omo thì người ta thường trồng cây cao lương. Đặc điểm của cây cao lương là chăm sóc cực kỳ dễ luôn và sẽ kiểu như không cần tưới tiêu nhiều, cần ít nước thôi. Nên là đây là cái món đặc sản và rất quý ở thung lũng Omo và là lương thực chính cho mọi người. Đấy, những em nhỏ ở đây là các bạn thấy tay em đấy này, cũng mới tạo ra những cái hình xăm trên cơ thể đây. Đấy, đây là một cái văn hóa của người Musi và người Bodi. Và làm khuyên tai từ rất nhỏ. Đây là cách mọi người làm đồ ăn đây. Mọi người đang nghiền những cái cây cao lương này ra này bằng cái tảng đá này. Gaba. Tay tay của chị kiểu như là để làm lâu quá rồi nên là bây giờ bị bung ra rồi. Đấy, con gái của chị đây thì này. Mọi người đây thường làm cái lỗ tai như thế này là từ rất nhỏ luôn. You know, daughter said she's too old. Những cái trẻ con đây là mình nghĩ là hàng ngày nếu mà không có khách đến du lịch chơi thì chúng nó sẽ rất thích ra những cái cây vườn cao lương này ở đây. Có thể bẻ những cái cây mà thu hoạch rồi có thể ăn. Cái cây cao lương này là chúng nó bẻ ra hết rồi. Này bố mẹ bắt đánh đòn chết đấy. Thank you. Good. Khá ngọt các bạn ạ. And having kids is most important. Cái việc chăm sóc gia đình và cuộc sống hàng ngày là quan trọng hơn là đến những cái quan trọng đến kiểu như là tuổi tác hay cái gì đấy các bạn. Như các bạn thấy đây là chị ở đây, bạn ở đây là cũng đã có 3 con rồi nhưng mà không còn kiểu như cái văn hóa thời xưa, bây giờ mọi người đang dần thay đổi đấy các bạn. Đấy. Bây giờ là không còn môi nữa rồi. Vài năm nữa tới thôi thì các bạn sẽ về lại nơi đây thì sẽ khác hơn rất nhiều ấy. Từ cách văn hóa, ăn mặc này, sinh hoạt này, rồi đến những cái cách mọi người ăn uống ở đây. So let's go to see the firemen. Yeah. Fire? That's how they prepare fire in Mursi. That's a fire stick. So he make the fire. Yeah. Them don't have to light. No. Wow. Ở đây các anh ở đây là không có bật lửa các bạn ạ. So every day he is making fire like that. Every man prepare that. That's called fire stick. Yeah. Cũng còn rất nguyên sơ các bạn ạ. Ở đây không có bật lửa thì mọi người sẽ dùng những cái cây này để the fraction between the here and this. So the fraction make fire. You have a new girlfriend, eh? Làm không? Đây là cách mọi người làm lửa ở đây đây.
Việc làm này mình nghĩ là đôi tay của mọi người sẽ rất chai ở đây này. Đúng là chỉ đến những cái nơi như thế này thì các bạn mới thấy được cái cuộc sống nguyên thủy của người ta này. Thì càng những cái nơi mà mọi người thường nói những cái bộ lạc ở đây là nguy hiểm. Tại vì là mọi người sống quá hoang sơ luôn. Thì khi mà sống hoang sơ thì những cái gì bản năng của con người sẽ lộ ra được hết ấy. Nên là đối với những người nước ngoài như mình thì đến đây là cảm nhận là nguy hiểm. Còn đối với anh đấy thì là cái chuyện bình thường. Cha đang dạy con cách làm đấy các bạn. Đấy, những cái đốm lửa chính thì lấy cái bùi nhùi vừa nãy xoay ra để làm nhóm lên. Đấy các bạn thấy. Đây là cái cách mọi người lấy lửa ở bộ lạc Musi đó. Wow, chúng ta đã có lửa rồi các bạn ơi. Tuyệt vời. Người bộ lạc ở đây là cái cuộc sống mà đúng là thật là mọi thứ đều rất hoang sơ các bạn ạ. Không những từ vẻ bề ngoài và cái cách sống của người ta đúng là thật thú vị luôn. You go to Jinka. Mọi người đến Jinka mọi người cũng ăn mặc khác liền các bạn ạ. Đây, dòng sông này là cái nơi mà để mọi người lấy nước sinh hoạt này, tắm rửa ở đây này. Và lấy nước uống này, lấy nước tắm giặt đều ở đây hết. Nước cũng rất bẩn thôi. Mấy em nhỏ này đang làm cái để cái khuyên tai đấy các bạn. Achale. Đây là đồ ăn của mọi người ăn trưa ở đây này. Cái này là có ngô này, có đậu này. Đấy các bạn thấy đó. Đây. Đấy, đồ ăn hàng ngày của mọi người đây. Mọi người cũng ở đây đang trông nom những cái vườn ngô, vườn cao lương, vườn đậu ở đây này. Thì hôm nay là cái ngày mà mọi người sẽ ra chăm sóc những đồng ruộng ở đây nên là hôm nay các chị sẽ ở đây không về lại làng ấy. She like our water, eh? Yeah. Clean and nice to drink. Yeah. Ở đây thì mọi người thì thường uống những cái nước kiểu nước sông ấy, nước rất đục. Nhưng mà đây thì That's water, wild pig. Watos. Water. Watos is, yeah. What's for So men hunt a wild animal, this, and then they eat the food, and the teeth is jewelry for wearing. Argi. Đây là cái các bạn thấy đây là một cái trang trí, cách trang trí của người bộ lạc này. Khi mà những cái người đàn ông trong gia đình mà có đi săn bắt về thì có những cái kiểu như là những cái để răng hay là cái gì thì mọi người sẽ cầm về đây để gửi cho những người phụ nữ để làm coi như là cái đồ trang trí ấy, gọi là vật tặng ấy. Nhìn rất thú vị luôn. Có hai cái răng lanh to đùng luôn này. Những cái người ở trong chính phủ thì không muốn người trong bộ lạc Musi là sống ở đây. Nhưng mà vì đây là cái văn hóa của người ta sống bao nhiêu đời nay ở đây rồi nên là người ta sẽ không chấp nhận cái việc mà rời khỏi cái Mango Park này. Tại vì ở đây là có nhiều những cái động vật đấy. Nhưng mà bây giờ hiện tại thì cách sống của mọi người là cũng đã dần thay đổi. Các bạn lại thấy là bây giờ mọi người đã chuyển sang cái việc mà trồng trọt nhiều hơn là cái việc mà đi săn bắt như hồi xưa. Là cũng có thể là bảo vệ những cái động vật ở đây. Bây giờ mình sẽ thử cái món đồ ăn trưa của mọi người đây các bạn. So this is like boil in the water, right? Yeah, cooked on like for 1 hour. Yeah. Thank you. We eat together. Unbelievable. Unbelievable. Konjala. Usi balla liju khare. Tilli kon. I'm telling her they're having a good season now because they have enough food. She said yes. Mùa này là cái mùa mà mọi người có nhiều lương thực ấy, nên là mọi người sẽ không lo bị đói. So this village have how many people? Around 20 families.
Hiện tại là đang có 20 gia đình hộ gia đình đang sống ở đây. Okay. But I see her don't have to live, right? I told you she are very, very small, you see? Can I see? Come. Small, huh? Yeah, very small. So it depends the woman. If you want to take big, small, it depends the woman. But nowadays, young girls, young generation refuse, don't want to take that. Why the people told this Musi is dangerous in the world? You know why? Because they kill, they are not open. Not open. Yeah, and they sometimes like this, you know, they change. So you don't trust them. Yeah, but they don't care. You see now they're very friendly. Now very friendly, huh? Yeah, because they have enough food. And it's a human nature, you know. It is their nature. Nature. Yeah. Cách sống của mọi người đây là cũng kiểu như là hoang dã ấy. Mọi người sống ở trong rừng rú quen rồi đấy. Các bạn để thấy là từ cách làm lửa ở đây mọi người cũng không có dùng bật lửa, mọi người dùng cái kiểu này này. Đấy, nên là cái tính cách của mọi người là cũng hình thành từ cái nơi mà mọi người sống ấy. Sống giữa thiên nhiên thì mọi người sẽ hoang dã hơn, nên là những cái người khác mà đã đến đây và có thể thấy khác và thấy sợ hơn là như vậy. We come to them looking nice, nice clothes, nice shoes, camera. We look like rich. So how you question that if Mursi people want to take advantage out of you, if they want to steal something from you? It's because you come here. It's our problem. It's not their problem. So they are poor people. Don't know how to use the land. Don't have the knowledge how to live life and progress and develop their life. So I think they are maybe 1,000 years backward than people in the modern. Yeah. Just learning how to be human from our perspective. Yeah. From their perspective, they think we are stupid. Yeah. So the people here believe in the like to have a religion or something. Yeah, nature. They live in the nature. Nature. Yeah. Ở đây mọi người là có một cái tín ngưỡng về thiên nhiên đấy các bạn. Đấy. You see now they have enough food. They don't care about money. Can I see? This is another food, right? Yes, spinach, wild. They took it from the wild plant, like the spinach we call it. Natural, so no scientific name. No scientific name. Đây là cái lá từ thiên nhiên này, mọi người cũng ăn từ cái lá này. Mọi người cho vào đây và this is only water inside, right? Yeah, water, yeah, and cook. So now she cook, right? You don't want to cook. Okay, so I really want to try. Try this one. And they will cook it. From the river, right? Before they already had. Drink from the first home. Vì mọi người đi ra làm ở chỗ nông trại này, mọi người có chuẩn bị những cái lương thực sẵn ở trong lều ấy. Thì bây giờ em gái kia đang chạy ra để lấy nước về để luộc cái này ăn. Cái biết con là gì nhau. First, you need to boil water. Em nhỏ này đang rất tò mò mọi thứ từ mình, từ máy quay, điện thoại rồi đến từng cái nốt ruồi ở tay mình, rồi từng cái hình xăm nữa. Ở đây mọi người sẽ không chấp nhận những cái việc mà học hành hay là các thứ đâu. Đấy, mọi người chỉ muốn sống một cách nguyên thủy nhất có thể thôi. Nhưng mà dù gì thì gì, dù đây là cái bộ lạc mà có nguyên thủy bậc nhất rồi, có kỳ lạ bậc nhất rồi, nhưng mà các bạn thấy đấy, ví dụ như mình đến đây thì mình cũng đem những một phần nào đấy, một cái thế giới văn minh đến cho mọi người, kiểu như là cách trang trí, cách mặc quần áo này. Đấy thì dần dần thì mọi người cũng sẽ thay đổi thôi các bạn.
Không có gì là trường tồn mãi mãi cả. Dù là kể cả có muốn hay là không muốn thì cũng phải thay đổi thôi. Ania. Ania. You see? Beautiful, beautiful. Kiểu như là một cái gương vậy các bạn ấy. Chị cũng tò mò, chị bảo là đưa quay chị tí để chị ngắm chị xem đẹp không. Ngửi như mùi rau đay vậy các bạn. Ở Việt Nam mình có rau đay thì ở đây có cái loại này thì mình thấy cũng khá tương đồng. Trời, cái này chắc là có canh cua và ăn là cũng nhức cái nách luôn đấy, không đùa đâu. Cái vị của nó y chang rau đay luôn, không khác cái gì luôn. Đấy, mọi người chỉ ăn thế này thôi. Cuộc sống đơn giản này. You have something, wow, beautiful. Same, I have the tattoo same. Tattoo, tattoo. Okay. Cái chỗ này là cái chỗ là cho trẻ con nha các bạn. Nhà nào mà có trẻ con thì đây, bình thường là nhà mình ở có cái nôi gì đúng không? Nhưng ở trong bộ làng này thì người ta sẽ lấy cái lưới này đây và người ta sẽ chùm lại và nhốt trẻ con, cho trẻ con vào trong này để cho nó đỡ đi chạy linh tinh, để có thể trông chừng nó, bảo vệ nó. Những người phụ nữ trong bộ lạc thì phải làm việc rất chăm chỉ. Nhưng mà những người đàn ông thì chỉ có nhiệm vụ ở đây là bảo vệ bộ lạc. Thì hàng ngày thì phần lớn thời gian mọi người sẽ nằm ở cái chỗ gốc cây dưới này này. Và mọi người chỉ nằm thế này thôi. Đây mọi người có cái lông gà mọi người thường nhét vào đầu để khi nào mà ngứa tai mọi người có thể lấy ra ngoài. Đây là một chị này thì chị cực kỳ nổi tiếng trên thế giới luôn đấy. Thì có những cái người mà đã đến từ trước đây thì người cũng có chia sẻ cuộc sống của chị lên này. Thì có hàng trăm triệu lượt xem trên mạng xã hội luôn đấy. Mình hôm nay mình rất may mắn có thể gặp được một người nổi tiếng trên thế giới đây. What's your name, sis? Ngatwi. Achi. Ngatwi. Ngatwi. And how you just have the baby, huh? Chị ấy cũng mới các kiểu như là sinh em bé xong ấy các bạn, mới được có hơn chục ngày thôi. Giờ chị đang đi lấy củi để có thể đi vào trong nhà kia để chăm sóc em bé này. Em bé giờ chắc đang ngủ rồi. Đấy, người mẹ ở đây thì khi mà phụ nữ mới sinh thì cũng chỉ sống đơn giản và hoang dã thôi, cũng không có cái điều kiện mà đi vào bệnh viện để chăm sóc hay là những cái kiểu như là cái đồ bồi bổ cho chị ạ. Giờ mình sẽ mời các bạn đi vào trong nhà của chị xem là chị sống thế nào nhá. Xem là một người phụ nữ khi mà mới sinh ở trong bộ lạc này thì sẽ có cuộc sống ra làm sao. Một người phụ nữ rất nổi tiếng ở trên thế giới. Các bạn nhìn nhà ở đây người ta làm kiểu như là những cái nhìn xa là giống cái đống rơm ở Việt Nam mình vậy á. Người ta phủ rơm lên này. Cái chỗ này là phơi quần áo của chị đây. Đằng sau lưng chị cũng có nhiều cái vết trang điểm bằng sẹo lên người. Đấy. Where's your house? House. Chị cũng biết nói. So you can speak English a little bit, huh? You can speak English a little bit, huh? Where do you learn from? How do you learn English? It's cold. Huh? It's cold. Papa. Ở đây nhà của chị này đây. Yeah. Ui. Tối quá mình không thấy gì. Em sleeping. Trong nhà ở đây này. Em bé đang ngủ rất ngon luôn. Mọi người có bịt kín hết
những cái rơm ở xung quanh này để cho thú giữ tối ngủ sẽ an toàn hơn này. So where is your first baby? Where's your first baby? Another baby? Yeah. Addis. Addis. Oh, so him in Addis. Stay with her. School. At school. 0. Tiranya. So have someone to help your son in Addis? No, the friend. My friend. Your friend from Ethiopia people. France. France. You are from France. Chị cũng có một người con thì đang sống ở thủ đô. Thì đấy chị đấy kiểu như cũng biết nói tiếng Anh. So I think your friend, you talk with your friend from France so you can learning English, right? Hi, actually. Go. Say go. Okay. Actually. Actually. Chị cũng là một người khá khác biệt ở trong bộ lạc này đấy. Khác với những bộ lạc khác là mọi người sẽ nuôi bò và sáng đi thả xong rồi tối sẽ đưa về. Nhưng mà ở đây bộ lạc này khác thì mọi người sẽ nuôi bò ở một địa điểm khác, cách xa nhà tầm khoảng gần chục cây. Thì bây giờ đây mấy anh trong bộ lạc đang dẫn mình đến cái chỗ mà mọi người chăn thả bò. Và cho mình nhìn xem một cái điều rất đặc biệt ở đây. Đấy. Ở đây thì khi mà trong làng mọi người sẽ cử từng người đi một. Mỗi người sẽ trông nom bò tầm khoảng từ 10 cho đến 15 ngày. Đấy là trung bình, cũng có thể hơn và cũng có thể thấp xuống. Để đi chăm nuôi bò. Chale. One man drink one time. Only one time. Simon. Wali Jari. Walid Jari, his name. Ante Balabat. Mandarba Shumagile. He said he's a leader of that village we stayed today. Yeah. My name is Zap. Yesusem Zab. Zab. Zap. Zab. Wali Jari. Kulijare ha. Dạ. Bây giờ anh Kulijare đang cho mình gọi là coi một cái rất đặc biệt của bộ lạc mà mình chưa bao giờ mình thấy này. Thì trong người bộ lạc ở đây thì mọi người sẽ, các bạn biết đấy, mọi người ở đây là sống rất vùng sâu vùng xa và lương thực thì nhiều khi là không có đủ chất dinh dưỡng. Thì mọi người ở đây có dùng cái biện pháp là như thế này này. Mọi người có cái cung, tên này sẽ để một cái lưỡi dao ở đây và cái cung này đây. Và anh ấy sẽ lấy cái máu bò để uống cùng với sữa để lấy chất dinh dưỡng. Đấy. Thì anh sẽ cầm cung, anh ấy lấy ở huyết quản, cái mạch ở con bò này này. Thì bây giờ mời các bạn cùng với mình để xem anh ấy lấy và làm như thế nào ha. Đang chọn lựa con bò đây các bạn. Đối với người bộ lạc Musi thì con bò là cái con cực kỳ người ta quý trọng trong bộ lạc của người ta. Nên là khi mà lấy cái máu bò này thì mọi người sẽ không, kiểu như là chỉ lấy một chút thôi, mọi người không có làm hại con bò đâu. Cũng kiểu như là mình đi hiến máu vậy á. Thì con bò vẫn sẽ giữ được sức khỏe của nó và không bị làm sao cả. Thì đây là cái nước uống cực kỳ quan trọng trong các bộ lạc ở đây. Những cái tập trước các bạn xem ở mình đến bộ lạc Body rồi đấy. Thì đây là cái nước uống của những người ở bộ lạc Body. Người ta uống hàng ngày để có thể trở nên béo hơn. Đây. Hai người sẽ giữ. Anh ấy sẽ cầm cung anh ấy. Cổ thì buộc vào cổ để lấy cái ven này các bạn. Iso.
The best food start today. Yeah. Has been while they haven't had this. Đây các bạn thấy là một cái vết rất nhỏ thôi các bạn, nên là con bò bây giờ sẽ vẫn khỏe mạnh bình thường thôi, không gặp vấn đề gì cả, như mình kiểu như là lọc máu vậy á, sẽ tốt cho con bò thôi. So cow is safe now. Safe hả? Yeah. Clean out. Đấy, các bạn thấy con bò lại hoạt động bình thường, rất khỏe mạnh luôn. Thì đây là mọi người, phong tục của mọi người là mọi người biết làm sao để chăm sóc được cái con bò một cách tốt nhất. Vừa có thể chăm sóc được lấy sữa và các thứ này để cho chăm sóc lại cho bản thân người bộ lạc ở đây. Ok. Usually their food don't have like much protein, so they only cook corn and sorghum. So this is like more to build the body. Yeah. Sau khi đây thì mọi người đang gọi là đang vệ sinh lại cái tiết này. Anh này anh uống một cách rất ngon lành. You had enough. 1 liter. Anh ấy uống một mạch phát là hết 1 lít luôn các bạn. After that, you see? Yeah. You paint his mouth. Which means thank you. Thank you for Yeah. cow for Yes. giving. Yes. Anh Bruny. I'm Ronnie, eh? Anh Bruny. Yeah. You say thank you, God. Chà. After drinking the blood, you give thanks to the gods that give you cow and blessing. Sau khi mà uống máu vào rồi thì anh ấy dùng cả cái phân bò này, anh ấy lau miệng và anh ấy bôi lên mặt để cảm ơn gọi là cảm ơn đã ban cho anh ấy. Và sau đó là cái tro các bạn ạ. Những cái người mà đi chăn bò bảo vệ con bò đây thì có làm cả nhà đây để vừa ở đây vừa chăm sóc bò luôn. Cũng có người là cả tháng mới quay lại làng một lần đấy. Là mọi người lấy về để mang về nhà đây các bạn. Đây là những cái thức uống dinh dưỡng của mọi người ở đây. Và anh này cũng uống luôn cả sữa này đấy. Hiện tại đây mình đang đi về một cái ngôi làng khác. Thì anh này đây thì cũng giống anh vừa nãy là một trưởng làng của bộ lạc ở đây. So in here the leader name of village is a name of leader, right? Ulu village. Tên anh này là tên là Ulu. Đấy, thì ở đây mỗi một tộc trưởng thì người ta sẽ làm cách đó để tôn trọng cái người mà đứng đầu trưởng làng. Achale. If you like to dress clothes or like to traditional of your village, come here is problem. For me, Yep. sometimes, especially if you are Ari, Mursi don't like. If you are Hamar, Mursi don't like. So it is what Mursi think. Don't come here. Yeah. So if the Ari people come here, what happened? Very recently they conflict, fight each other. By each other. Yeah. So maybe 2 times a year, one Mursi kill Ari kill Mursi like this. Thì ở đây là cái bộ lạc Ari là người Mursi là không có thích. Nếu mà họ thường nói là những cái người ở bộ lạc đấy đừng có đến đây. Nếu mà đến đây thì trong năm ấy thì cũng thường xảy ra những cái vụ mà va chạm giữa các bộ lạc ở đây với nhau. Đấy. Cho các bạn xem thêm một cái ngôi làng khác ở đây. Ở trên này người ta để rất nhiều cây cao lương và cây ngô trên này. Cái lương thực của người ta.
Ở đây có một điều đặc biệt là ở đây có rất gần sông nhá. Thì ở dưới sông sẽ có rất nhiều cá. Nhưng mà đặc biệt người Musi là không có ăn cá đâu các bạn. Tại vì trong suy nghĩ của người ta là cá là những cái động vật mà chỉ dành cho những cái người nghèo. Thì những cái bộ lạc như là Ari hay là Dassanek thì mọi người có ăn cá thì đấy là những cái bộ lạc nghèo. Còn người bộ lạc ở đây thì người ta chỉ ăn những cái gọi là những cái này. Hoặc là nếu mà có động vật ở xung quanh đây thì mọi người ăn thôi. Đấy. Cái mùa này là đến cái mùa thu hoạch lương thực này. Nên là nhà nào cũng rất nhiều lương thực đầy đủ để ăn. Đấy, và có cái môi rất truyền thống đặc trưng ở đây. Đây, đồ ăn bên này là cũng có cái rau của những rau đay và vừa nãy mình quay để cho các bạn này. Cái này là cà phê này. Đây, vỏ cà phê thôi, người bộ lạc chỉ uống vỏ thôi chứ không có uống hạt đâu. Không có tiền mua hạt. Đây rau đây. Ớt. Cái này là cao lương. Cái chú này là đi từ sáng giờ lúc nào cũng phải đi trông chừng mình các bạn. Mình ví dụ đi chỗ nào là chú lúc nào phải đi sau để nhìn thấy mình luôn đấy. Không cho mình thoát ra khỏi kiểu cái tầm mắt ấy. Đến một cái bộ lạc mà nó hoang sơ này mà không hiểu ngôn ngữ nữa, mà không có ai bảo vệ nữa thì đúng là rất nguy hiểm. Nếu mà các bạn đến những cái nơi như thế này thì phải nên tìm một bạn hướng dẫn viên để bạn ấy có thể chỉ cho mình biết nên đi đâu, và bạn cũng kiểu như biết về cái người bản địa ở đây ấy, thì có thể bảo vệ được cái an toàn cho chính bản thân mình. Before it's broken. Ah, broken. And then fix. Fix here. Ôi. She make me scared. Đây cô đây là các bạn nhìn môi đặc trưng này. Những cái ngôi làng nho nhỏ thưa thớt tầm khoảng vài nhà như thế này đây các bạn, 1, 2, 3 này. Có thể đằng kia đằng sau 4 này, ở kia nữa kìa. Đấy thì đây là cái cuộc sống thực của người dân Musi người ta ở đây đấy các bạn. Tại vì bây giờ là tại vì sao mà người ta có thể sống mà thưa thớt như thế này ấy? Người ta nói là vì là bây giờ người ta cần một cái khoảng trống để cho có thể trồng trọt được. Chứ nếu mà chỉ đợi mà khách du lịch đến thì chỉ có chết đói thôi. Đấy, nên là khi các bạn đến Omo mà các bạn đến Musi, cái ngôi làng mà lúc sáng mình tới ấy, đấy là cái ngôi làng mà mọi người là đông rồi các bạn. Tại vì mọi người chỗ làng đấy là rất nổi tiếng nên là có nhiều khách du lịch đến thì người ta có thể vừa ở đó người ta kiểu như cho khách du lịch như mình đây là quay phim chụp ảnh này thì người ta cũng có thể có thêm kinh phí. Còn đâu những cái ngôi làng khác thưa thớt hơn thì đây người ta sống như thế này đây, có vài nhà với nhau và trồng trọt xung quanh để kiếm sống thôi, để kiếm ăn, để lấy lương thực thôi. Hai cô gái này cũng có con rồi nhưng mà cũng môi thì cũng bình thường thôi các bạn, không có cắt môi đâu. Bây giờ là gần đến buổi chiều ấy, nên là mọi người đi làm ở farm về, làm ở nông trại về, bây giờ có về tập hợp về gia đình đây, chuẩn bị cho trời tối nấu ăn các thứ. When she's young, it's stronger. You see? And when it's getting older, it become like this. So it is broken here, so she tied it. It's 42 cow, one wife in Morsi. 14. 42. 42 cow to pay, but not one time. You pay first. You pay in advance, and then you go for paying through time year. Yeah. Ở đây lấy vợ phải cần 42 con bò. Very expensive. Very expensive. The most expensive wife in entire Omo Valley. Lấy vợ ở bộ lạc Musi này là đắt nhất đấy các bạn. Những cái bộ lạc khác chỉ cần 10 mấy con thôi, nhưng mà bộ lạc này cần 42 con liền. Hamara.
I tell her she's good that because she keep her culture. She have many minutes. I asked the young lady why you don't take. They said it's old fashioned. Old fashioned. Old fashion. Yeah, but older woman with about 45 she have. Như cô này đây là cũng bị tai và cũng và môi là cũng bị đứt nên là bây giờ hỏng hết rồi. Đến mỗi bộ lạc thì đấy mình khi mà quay phim chụp ảnh đều đưa tiền hết cho họ luôn. Foto. Kita kayaknya ramen. Hah? Bener. Bener belas masuk. Motor raman. Foto, motor raman. Grup. Hay mình đi đến đây tầm khoảng vài phút thôi nhưng mà cũng phải bỏ ra bao nhiêu? Tầm 200.000 các bạn ạ. Còn đâu tối nay mình ở bộ lạc kia thì cái giá thì nó sẽ cao hơn. Ví dụ như quay vừa nãy là anh ấy dẫn đi mà xem cách mọi người mà cái gì nhỉ? Mọi người uống kiểu lấy sữa với máu bò ấy thì cũng phải mất bao nhiêu? 2.400 triệu tầm 1.3 1.4 gì đấy quên. They give us food, they give us their love. Thì đàn ông ở đây thì mọi người như thế này nè. Phụ nữ thì đi làm, còn đâu đàn ông thì trong ngày thì ra tìm cái bóng cây để nằm nghỉ ngơi. It's called food for dinner, huh? Yes. She's preparing dinner. Yeah. And you can say that every job is done by a woman. Because the men are paying maybe more than 42 cow for each wife. Đấy, ở đây là công việc ở trong bộ lạc thì tất cả hầu như là đều phụ nữ làm hết các bạn ạ. Tại vì khi mà đàn ông mà người ta lấy một người vợ ở đây là người ta là bỏ ra một cái số bò lớn hơn rất nhiều so với những bộ lạc khác. Ở đây người ta phải bỏ là 42 con bò. Nên là với suy nghĩ người ta là đấy, mình đã bỏ rất nhiều bò như vậy rồi thì mình kiểu như là sau này mình không phải làm gì nữa đấy. Nên là before marriage, every man, can you go and grab the stick? Stick, donga. Stick, donga. So before marriage, this man have passed the challenge and proved that he is a man. Ở bộ lạc Musi này thì khi mà một người đàn ông mà muốn lấy một người vợ ấy thì trước tiên người ta phải trải qua một cái cuộc thi là donga fighting, có nghĩa là cuộc chiến là đánh nhau bằng cái gậy gọi là stick, gọi là cuộc chiến với nhau bằng cái gậy này với nhau để ai là người chiến thắng thì có thể chọn lựa được gọi là thích người phụ nữ nào trong làng thì có thể là lấy người đấy làm vợ. Ở cái cuộc chiến này thì cũng rất nguy hiểm các bạn ạ. Thì cũng có rất nhiều người là bị thương, cũng có thể là thiệt mạng luôn đấy. Bạn bè của anh đấy là cũng có nhiều người là xảy ra chấn thương rất nặng ở đây. Thì các bạn xem những cái bữa trước khi mà mình ở bộ lạc Body thì mọi người cũng có cái gọi là donga này. Nhưng mà khi mọi người tổ chức cái cuộc chiến đấy là mọi người là chỉ cho những cái người mà nhỏ tuổi hơn là phải biết bảo vệ những cái người thân yêu với mình. Nhưng mà ở bộ lạc Musi thì khác. Ở đây mọi người là giành nhau, gọi là chiến, đúng là một cái cuộc chiến thực sự luôn các bạn. Xảy ra rất nhiều các cái chấn thương xảy ra, nguy hiểm xảy ra. Nhưng mà đây cũng là một cái văn hóa của người ta đấy các bạn. Đây, các bạn cùng xem. Đây các bạn nhìn đồ ăn của mọi người đây. Đấy, cao lương rồi nấu với cả porridge. Yeah, now she's cooking the sauce. This one? Yeah, inside. Can I see it? Sauce. Bean, right? Bean sauce. So porridge, bean sauce, the delicious dinner of Muslim. Oh, look very good ha. Yeah. Cái này đây mọi người có làm để bán cho khách du lịch nữa này. Clay, cái này làm bằng đất các bạn ạ. Oh, Buffalo. They make it. Beautiful ha. Yeah. Các bạn nhìn này, kiểu như cái hoa tay của người ta là cũng khá cao. Những người thanh niên trong làng bây giờ là đi chăm sóc bò ở xa rồi các bạn. Đấy, nên ở nhà bây giờ có vài người ở đây thôi. Thì hôm nay cũng là cái ngày đặc biệt thì phụ nữ thì đi ra ngoài chăm sóc cây cối này. Đàn ông thì hôm nay lại đi chăn bò hết rồi. Đấy, có một anh chàng mới về, chăn bò mới về đây. So where we sleep tonight? So, good place. Without tents.
So how the woman and the man here sleep here? Sleep in this village. The man sleep with outside. two. But when he wants to stay with his family, he go inside. So normally them sleep there in the night also. Yes. Bình thường là ở đây mọi người hàng ngày mọi người đàn ông sẽ ngủ hết bên ngoài kia các bạn, ở bụi rậm kia kìa. Còn phụ nữ trong nhà đây chỉ phụ nữ và trẻ con ngủ thôi. Anh trưởng làng vừa nãy cũng nói bọn mình là tầm khoảng 7 năm thì mọi người sẽ đổi làng một lần. Đấy, thì nói chung là tầm đấy là cái tầm trung bình để mọi người đổi làng. Chứ mọi người không có sống cố định một chỗ đâu. Ở đây thì ngôi làng này có ở đây là 3 năm rồi. Đấy, thì có nghĩa là còn 4 năm nữa thì mọi người sẽ di chuyển ra chỗ khác để sinh sống. Đấy, đây là cái nét văn hóa kiểu như sống du mục của người bộ lạc Musi đấy các bạn. Tay chị bạn gái này cũng rất nhiều những cái hình xăm khắc lên. Đây là một ngôi nhà khác đây. Đây, mình cho các bạn đi tham quan xem một vòng những cái ngôi nhà ở đây. Đây. Ôi, như những cái ngôi nhà này có vài ngôi nhà như không có người sống các bạn. Để mình chạy ra hỏi Iso. Iso, so I think have somehow no have people sleep, right? Yes, because they go Where? farm. They come after they harvest. À, Harvest finish, they bring food. They stay again here. Now they are living farmhouse. những cái ngôi nhà vừa nãy là dành cho những cái người kiểu như những cái người trong làng người ta đi xa khỏi làng, người ta chăn nuôi bò đấy các bạn. Thì ở đây người ta thường đi một cái quãng thời gian rất dài, 15 ngày cho đến hơn 1 tháng người ta mới về. Nên là những cái nhà vừa nãy là cỏ mọc tùm lên rồi. Okay, can I try it? How? Eat with it? No, just eat the porridge. Porridge, okay. Even don't like it. She don't like? Let's try this one. Okay, I try it. Wow. How is it? Easy to eat. Don't tell me I know on your face you don't like it. Sita, sometimes you eat meat? It's, sometimes. For hunting, people hunt. So the man here, the hunting, take meat, come here. So sometimes you guys here go to market or buy something? How many times to go to Jinka one time? Thời xưa khi mà có cái đường nó đẹp hơn thì mọi người thường đi theo cái xe của khách du lịch là đến thị trấn Jinka. Cách đây là tầm 70 cây thì đi tầm khoảng 2 tuần một lần. Còn bây giờ thì đường nó hơi xấu hơn một chút, nó thay đổi ấy. Thì mọi người là tầm 1 tuần lên thị trấn Jinka một lần. What them buy? Mendem göz areke dilam mendem göz. Çuko. Mendem göz lips areke menam. Chungurt. Some vegetables. Vegetable. And salt. Sauce. Some soap. To clean their body and also some alcohol. Okay. Bây giờ là đến cái mùa thu hoạch kia các bạn. Mùa thu hoạch thì mọi người là ngày nào là ăn hết ngày đấy luôn, chứ không có để lại. Tốt. Người Musi ở đây thường chọn những cái chỗ nào mà có cái tán cây to này để có thể làm cái chỗ mà để sinh sống.
Đấy, tại vì thói quen ở đây của những cái người đàn ông trong gia đình là hàng ngày sẽ nằm ở tán cây để nghỉ ngơi. She said to her, she's joking with her, saying that don't laugh when you sleep. You look so bad. So she don't like the cat Yes, lip. yeah. Các bạn thấy là chị bên phải cũng bảo là cũng không thích kiểu như cắt môi ấy. Thì chị này cũng có 2 người con rồi các bạn. Nhưng mà đây là 2 cái phong cách bây giờ này các bạn. Bên phải thì không thích kiểu truyền thống, nhưng mà bên trái chị bên này thì lại làm theo kiểu truyền thống. Nhưng mà những cái lứa tuổi mà trẻ hơn nữa rồi thì tầm 90% mọi người sẽ không thích cái việc là cắt cái môi truyền thống ấy đi. Bé tí thôi nhưng mà đã cầm gậy để học đung ga rồi mai sau để lấy vợ này. Người ta dùng cái này là người ta để xỉa răng này. Nên là lý do làm sao mà răng nó trắng là vì lý do đấy á. Không cần bàn chải đánh răng gì cả, chỉ cần thế này thôi. Những đứa trẻ ở đây là cực kỳ là tự biết chăm sóc bản thân này. Hầu như 3 tuổi là chúng nó biết tất cả mọi thứ luôn đấy. Tự ăn, tự uống, tự đi chăn bò, tự làm. Thì ở đây mọi người thường đẻ xong cái là biết đi biết nhảy là thôi, cứ vứt đấy rồi tự để cho mấy đứa chăm sóc bản thân thôi. Cậu bé có tâm hồn mơ mộng đây rồi. Nhưng mà rất tiếc là cậu bé này sinh ra ở đây nên là không thể là phát triển được những cái cũng có thể là cái tiềm năng âm nhạc trong người cũng đang kiểu như cũng có đấy, nhưng mà sinh ra ở đây thì mọi tài năng đều không được phát huy. Đây là một loại rau khác ở tự nhiên này. Nhìn khá giống là rau kiểu như rau đây, như rau bí hay rau mướp rồi đúng không? Nhưng mà đây là mọc tự nhiên đấy các bạn. Để cái ở đây thì mọi người ăn rau là mình thấy khá ok. YouTuber là TikTok lên làm? No. No TikTok? No. Đấy, chị gái vừa nãy là chị đã từng sang Pháp là 3 năm rồi các bạn. Thì bữa trước là chồng đầu của chị đấy là người Pháp. Nên là khi sang bên đấy là sống tầm 4 năm thì chị hình như là chắc là chia tay. Thì bây giờ chị có quay lại đây và quay lại bộ lạc ở đây. Đó. Thì mình cũng khá bất ngờ khi mà chị nói là chị đã từng lấy chồng, một người chồng ở bên Pháp và sang bên Pháp sống. Và khi mà lấy chồng đó thì mọi người thường giao tiếp bằng ngôn ngữ cơ thể các bạn ạ. Thà nào khi mà mới đầu tiên mình đến mình cũng thấy khá bất ngờ khi mà chị cũng chào mình bằng vài câu tiếng Anh. Nói chung là cũng nói được một chút đấy các bạn. Bây giờ thì mình sẽ cắm trại và nghỉ ngơi thôi. Mình sẽ ngủ ở đây. Iso sẽ ngủ ở đây. 2 cái lều là giống nhau. Thầy trẻ con sẽ ngủ ở chỗ này. Anh tài xế thì ngủ trên xe rồi này. Bác bảo vệ thì sẽ ngủ cùng Iso này. Và những người đàn ông sẽ ngủ ở đây. The men sleep here hả? Mọi người sẽ ngủ ở đây các bạn. Nếu mà tối lạnh thì mọi người sẽ đốt củi ở đây. Đấy, khi nào gia đình nào mà có vợ con thì khi nào mà muốn gặp vợ con thì có thể đi vào ngủ xong là lại ra đây ngủ. Nhưng mà những cái chỗ này thì sẽ là cái chỗ chính để mọi người ngủ ở đây. Tối nay thì các chị vợ ở trong nhà đây thì có đây là cái món sorghum, cái món cao lương này thì mọi người đã nấu chín rồi, nhưng mà
bây giờ người ta có cho nước nóng vào đây mà người ta hòa vào kiểu như là làm đồ ăn luôn á. Nhưng mà mọi người sẽ muốn ăn loãng hơn cho dễ ăn thì mọi người có hòa nước như thế này để cho những người đàn ông bên ngoài kia là ăn uống. Thế các chị vợ thì tối ở trong này thôi. Mấy chị này thì có con nhỏ đang ngồi quây quần với nhau để nấu ăn này. Đấy. Hiện tại bây giờ là trời cũng tối rồi các bạn. Thì hôm nay mình sẽ xin phép kết thúc ở đây. Thì hẹn các bạn vào ngày mai nhá. Ngày mai mình sẽ xem mọi người cuộc sống ở đây khi mà bắt đầu ngày mới như thế nào. Đấy. Ở đây rất yên bình các bạn ạ. Peaceful. Ok, hẹn các bạn vào ngày mai. Là đây lên đấy. Bambebo. Good morning. Xin chào tất cả các bạn. Bây giờ là 6 giờ 20 phút. Thì ở đây có một buổi tối là ngủ cũng rất ngon các bạn. Bây giờ là khi trời sáng và mọi người đang dậy đây. Chim hót líu lo, nghe rất tuyệt vời luôn. Tối qua thì trăng sáng ở góc này là trăng sáng cực kỳ luôn. Bây giờ mọi người đang bắt đầu một cái sinh hoạt buổi sáng thì let's go. Mình giờ mình thu dọn đó các bạn. Charlie. Hôm qua là hai anh em là đi đã mua đồ xong rồi, thế là những cái đồ ăn như là cái dầu gội đầu này và những cái kiểu như là bánh kẹo và nước ngọt này thì mang vào đây là tính để cho những cái người dân trong này vào những đứa trẻ trong này. Nhưng mà sáng qua là mình và Iso có ăn sáng ở trên thị trấn, nhưng mà ăn sáng xong rồi thế là quên luôn cả cái túi đồ ăn ở trong quán ăn. Thế là về đây là thôi, cũng chả có gì cả, chỉ cho người ta tiền thôi. Bao nhiêu đồ mua chuẩn bị thế là quên hết rồi. Giờ lóc cóc này. Anh em nào mà lần sau mà có đến đây thì cũng có thể mua những cái đồ như mình vừa nói ấy. Thì ở đây mọi người cần những cái thứ như vậy các bạn ạ. Ở đây thì lúc sáng xong rồi thì mấy chị ở đây mới nói là 3 tháng trước thì mới có một cái vụ mà người Musi làm, nói chung là làm hại người Ari á.
Thế là bây giờ là cái việc lên thị trấn lại mua đồ lại càng khó khăn hơn nhé. Mọi cái xảy ra trong bộ lạc là luôn là có luôn. Nên là bảo sao người Musi là nguy hiểm là như vậy. So 3 months ago is problem. 1 month ago, and still problem going because most people kill one Ari woman and again men. So Two they people. kill 2 people. Wow. Yeah, and then the Ari people want to revenge. So government takes control and say no more Musi people go to Jinka because maybe Ari people will make revenge. Các bạn xem qua tập này thì cũng biết qua cái cuộc sống của người Musi như thế nào rồi đấy. Và làm sao mà gọi người ta là cái bộ lạc mà nguy hiểm và cũng như kỳ dị bậc nhất thế giới là như vậy rồi đấy. Đấy thì ok, tập hôm nay mình cũng xin phép kết thúc ở đây. Bây giờ là mình sẽ quay trở lại thị trấn đây các bạn. Ok, xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn vào tập sau. Đừng quên ấn like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nha các bạn. Xin chào.